Okay, folks. Today is a very special day because this is the first time we have our Pure Land Assembly. Đây là ngày rất đặc biệt, là lần đầu tiên mà dưới California mình tổ chức một cái khóa tu tịnh độ đầu tiên ở dưới này. We organized one last year in San Jose where the Dragon Girl came from. You was there last year, and some of us went there last year as well. That's a dragon lady right there. Watch out, she's has a temper. So she has spiritual powers too. Cái cô đó là cô đó long nữ đó, cô đó là đệ tử tôi đó, là cô đó có thành công với cái cổ nguy hiểm đó, ông nóng tính lắm. The Pure Land Assembly is like the equivalent, the way we do it is like equivalent of the Chan Hall, the Chan Chi. This is the Buddha recitation Chi, okay, and versus the Chan Chi. Bên thiền môn thì có gọi là thiền thấp, thì mình đây mình gọi là Phật thấp, là cái phương pháp tu luyện của bên tịnh độ để mà đạt được thiền định. Okay, so the Chan Chi is the Chan retreat is when you go through specialized training to build up your Kung Fu. This is our Pure Land version of that. When we do that in a slightly more subtle way. Okay, các người luyện công bên tịnh độ nó nhẹ nhàng hơn, nó uyển chuyển hơn tí, hơn là bên thiền. Như là cái phương pháp luyện công của mình. So what happens is that first thing that you ought to be aware of is, before that, let me ask you a question. Anyone tired at all? I may help. Are you tired? Không ai mệt nữa hả? Yeah, we started at 8 o'clock this morning. Mình bắt đầu 8 giờ sáng là bắt đầu rồi. Okay? Well, for most of us. There's a Caucasian friend there who just came recently. This is early for him. You know, when you're an artist, you know, getting up at 2 in the afternoon is more like a norm. The morning begins at 2 p.m. Right? Okay. So we've been at it since 8 o'clock. And since 8 o'clock we've been reciting, right? Từ 8 giờ sáng là chúng mình bắt đầu cùng niệm Phật, đúng không? Mình la hét từ 8 giờ sáng giờ. Có cái cô kia, cô nấu ăn nữa. And then someone is helping with the cooking as well. So we've been real busy. So right now it's about 3 o'clock and no one is tired yet. Chỉ 3 giờ chiều rồi mà chưa ai mệt. You see? And that's the thing about cultivation, guys. Normally, cái này là mấy vị cũng gọi là tu. Thường ngày á, mình làm việc mệt á, mình việc cả ngày mình mệt, đúng không? Lúc mình tu cả ngày như vậy là thường mình mệt. Okay? So the difference is that when you at work, you work a full day, a half a day, you're tired. Okay? When you cultivate, it's not the same. When you cultivate, you can go through the whole day and you don't get tired at all. Okay? You know, last night I had about maybe an hour and a half of sleep. That's it. Okay? So typically that's what happens. So this is the thing the one thing you should remember, that these kinds of specialized training sessions, okay, do not be afraid to get tired. Okay? Mấy cái khóa tu này rất đặc biệt, đừng có sợ gì mệt. Actually, it's designed to make you tired. If you really know how to cultivate. Nếu như quý vị biết luyện công, okay, tập võ, luyện công, thì quý vị biết rằng cái này, những cách này, những phương pháp đặc biệt làm cho mình mệt. Okay? And what happens is that even though you're tired, even though your throat is hoarse and you're thirsty, okay, and you don't feel like reciting anymore, you keep going anyway. That's the idea. Thì mặc dầu là mình mệt, mặc dầu là cổ khan,
mặc dù là đói bụng, mặc dù là đủ thứ phiền não hết, đều vẫn tiếp tục niệm Phật như thường. Và đó là cái cố ý như vậy, phương pháp phải như vậy. So not see this is the misconception that I have a beef with the regular practitioners of Pure Land and the regular practitioners at all the temples, because I've been to many temples and we would practice for an hour and then people would then rest for an hour and a half. Okay, because they're afraid that you will get tired. I want you to get tired. Okay, that's the idea behind it. And if you like that, then you won't get tired. Vì thế cái phương pháp nó là đó, tại vì mấy chỗ khác là tu một tí lo phải nghỉ, tại sợ bị mệt, quý vị mệt rồi quý vị kháng cổ rồi quý vị cọc nhau xong rồi bỏ đi không tiếp tục. Còn tụi tôi đây là cố ý làm cho quý vị mệt, cố ý làm cho quý vị kháng cổ. Chính vì như vậy cái tâm mình không sợ kháng cổ, không sợ mệt, mình mới không mệt. Got that? All right. So that's the one thing that I want to get clear. And the other thing is that because this is the first time we are practicing the Pure Land Dharma here, the Mahayana Pure Land Dharma. So I do spend more time explaining why we do certain things. We do things certain ways to help you understand the rationale behind the reason the patriarch designed designed it so that we practice it this way for the reasons behind it. Cái lý do là bây giờ tôi dài dòng một tí, tại vì muốn giảng cho quý vị biết là những cái phương pháp cho rõ ràng. Tại vì khi mà những cái tổ sư bên tịnh độ chế những phương pháp này tu có cái dụng ý họ, tại ra mình phải cần hiểu thì mình tu nó thoải mái hơn. Alright, any questions, any comments? Có ai cho ý kiến, có thắc mắc gì không? No problem? Okay. Question, yes. How do you keep from having a dry throat? How do you keep from having a dry throat? Làm sao mà mình khỏi khang cổ? Okay. I don't know. The idea there is that you keep on reciting, even when your throat is dry, even when your throat is hurting, even though you're so tired you can't recite anymore, you keep reciting. Okay? See, you start out with on the premise that you try to avoid not getting a dry throat, not injuring your throat. That's the wrong premise. You approach cultivation Pure Land like that, or any type of recitation, Dharma like that, you're on the wrong tracks. Cái tôi nói, tôi hỏi là làm sao mình để một khỏi khang cổ, khỏi đau cổ, tôi nói là câu hỏi đó là mình tu là mặc dù trong lúc mình niệm bất cứ phương pháp môn nào mình niệm gì hết mà cổ nó đau, cổ nó khang, mình mệt, mình vẫn tiếp tục niệm theo đại chúng như thế mới gọi là tu. Ok, cái đó là cái thành kiến rất lầm lẫn về những người tu hành trước giờ như vậy. Tại mình trước khi mình tu một cái là tâm mình nó mình sợ bị khang cổ, mình sợ bị mệt, mình sợ bị không thoải mái. Mình như vậy là trật rồi. Như vậy là nó bắt đầu trật rồi, mình đi cái trật hướng. Okay. And when after a while you do it like that and you get your throat dry and your throat hurts and you keep going, and that's when you learn how to deal with it. And you can't handle it, then I help you. Until then, it's your problem. Okay?
you get all kinds of you understand how it happened, and you unfold your mind as to why these things are happening, to go through those phases. So I can't possibly explain to you right now, not yet. Okay? Phải qua những cái giai đoạn như vậy mới hiểu được thì tại sao qua cần như vậy, nó có cái dùng ý. Okay? This is you practicing, you cultivating under supervision here. Okay? Meaning that we're here to help you solve problems. If you do it if you were to do it by yourself, if something happens, you wouldn't know what to do. You don't know whether you're on the right tracks or whether you don't know how to counteract it or remedy the situation. This is different. Okay? When I put you through this is to help you uncover new things. And we supervise it. Okay? Cái này là nếu như mình tu mình đó, bởi vì cái đại thừa mình là tu chung như vậy, tại vì mình tu một mình thì cái chuyện xảy ra mình không biết được. Lần này quý vị đã qua những cái pháp tu đại chúng này là mỗi mình tu như vậy là có những chuyện xảy ra thì hỏi thì thường có được giúp đỡ, ok, được giải quyết những vấn đề đó. Thành bởi vì bên đại thừa chúng tôi tu bên tịnh độ thì tu đại chúng như vậy thì nó an toàn. Tu mình nguy hiểm lắm. Cái hàng như đệ tử tôi là tu với bà chân dài là tóc của bà nói là bà bây giờ là bị ba quýnh rồi. Tất cả gì mình đâu có biết đâu, đâu có nhận được những cái cảnh giới đó, thành ra có trình độ cái là nó tới nó quýnh rồi là phải chịu. Thường phải cần tu chung, không thể tu mình. Okay? Any questions? Yes. Please tell us how the women did. The question tôi hỏi là hồi nãy chắc các bà muốn hỏi là hồi nãy mấy phụ nữ ra nói sao? Chắc cái dụng ý bà nói hồi nãy quý vị lúc mà lại Phật đó. You meant how were you chanting? How was your chant during the bowing, right? Well, yes. Just a wild guess. My part. You did horrible initially, but then you picked it up and your breath got longer and you were, you became harmonious as a group. It's amazing how you grew. Because at first, don't you guys think so? Huh? The men's side? At first you think, oh man, these women did never learn. It's so embarrassing. The men's side is beautiful. They're so manly, harmonious. Bên đàn ông hay dễ sợ. Lúc đầu bên phụ nữ thì dở dễ sợ, dễ ẹp. Chán. Bên tụi tôi lại xuống bên đâu sẽ ngồi lắng tai nghe, ủa sao nghe dở thì tưởng cỡ dễ sợ. So embarrassing, isn't it? We went through so many rehearsals already and we still don't get it. Thì lúc đầu có gì đó, khoảng chừng I think the first 10-15 minutes were horrible. Is that right? Cái 10 phút 15 phút đầu nghe khó chịu, rõ tai quá. Not 10 to 15 minutes, about 5. Then it started picking up. Well, 10. And then all of a sudden you harmonize and you got together as a group. Cái bỗng nhiên hát chung rất là hợp điểm với nhau, rất là hay. What happened is that when you naturally picked it up, because when you chant as a group, you cannot be an outstanding thing. You have to be together, so you complement each other. You don't try to be louder than the next person, right? And that's the technique behind it. That's the beauty of the bowing dharma right there. You got together as a group.
became one. Yeah, it became one. It's beautiful. So in the end, it was nice. So bravo, ladies. They need it. Hay cái pháp lại hay để cho ta đi. Lúc đầu quý vị hát dở với sợ với ẹt dở không thể tưởng được. Bắt đầu với sợ Mexico rồi hát dở với sợ. Cái bộ như sau bộ như cái gì hát rất là hòa điệu với nhau. Cái xong rồi cái đó cái pháp hát lại hay đó. Bộ như cái việc tự động hiểu rằng là quý vị phải hát chung với nhau, không thể hát riêng. Hay Huệ nó phát ra là tạ kỳ dễ sợ. Thành là cuối cùng hay dễ sợ, cuối cùng khá. Không hay lắm chứ đừng. Alright. And then so we're not at the end yet. So what happened? Let me tell you, this is the part where I really like. Cái phần này phần tôi thích lắm. Tại vì in the afternoon section, this is the section I like because now before cái phần này tôi thích là tại vì trước đây là mình niệm Phật tí, mình lại Phật xong mình niệm Phật. Okay, so what happened in the afternoon section là trước hết là sợ quý vị ăn đồ ăn ngon quá, thành buồn ngủ, thành mình lại. Okay, so what happened is that at first the rationale behind the afternoon program, which I did not have a chance to explain to you because I had to go away. I was away at lunch. Is that we were afraid because that you're going to be sleepy because of you be stuffing your tummy with the good food that's being cooked this morning. So therefore, instead of reciting a sutra, we decided we should be doing the bowing, the fast bowing. Thành ra mình mới quyết định là tay mình tụng kinh thì mình lại Phật mà lại cái theo cái kiểu lại thành không buồn ngủ. Okay? Because when I was at the BRBA in the afternoon, it's horrible. Because the first hour or so, everyone is sleepy. I was very sleepy because I was full. The food is so good on these Dharma Assembly days. Anyway, so that's the reason for the bowing. And then after that, we recite the Buddha's name. Sau đó, mình niệm Phật. That's the last session for the days for reciting the Buddha's name. Cái phần đó là phần cuối cùng của cái ngày này để mình niệm Phật để làm gì? What we try to do there is to call Amitabha to come over here and help bring all these beings back to the pure land with us. So we've been working hard all day long. Now's our time to ask Buddha to come and help these living beings. Okay, we build all this samadhi power all day. Now we use that to call him to come. That's the meaning of that last section. Okay, cái phần lúc hồi nãy mình niệm Phật tại vì mình đang tăng cái định lực của mình niệm Phật, mình tu tập cả ngày rồi. Cái phần vừa rồi là mình gọi Phật đó, niệm Phật để yêu cầu ai là Phật đến đây để rước những linh hồn đi. Okay, so before they leave, we speak Dharma for them. Trước khi họ đi, okay, mình giảng pháp cho họ nghe. Okay, and then we make the vow to be reborn as part of the Pure Land Assembly. Và cái phần thì mình giảng pháp mở cái về cho họ, xong rồi mình phát nguyện vãng sanh, đó là cái pháp của tịnh độ. Xong rồi mình dùng cái pháp vãng sanh để mình cởi họ đi. And after that, then we use the rebirth ceremony, Dharma Assembly, that Dharma, to send them off to the pure. Isn't that beautiful? You see, now's our time to help others. Thành thế nên là cái vui ở chỗ là mình tu cái ngày xong mình sức mình giúp người ta biết và sao. You see, this is the part what I like about the Pure Land Dharma door. Cái phần này tôi rất thích cái phần tịnh độ như vậy. In the Chan Dharma door, you cultivate an entire day, you keep for yourself. Okay? Mình đến lúc mình tu thiền nha, cái thiền thất hàng ngày mình luyện thiền đó, thì cuối cùng mình vẫn giữ cho mình, cuối ngày mình giữ cho mình. Còn cái tịnh độ là cuối ngày mình
có cái thiền được, có thiền định rồi, nhưng sức đó mình giúp người ta làm được. Okay, that's the Mahayana spirit. Cái đó là cái spirit mà Vietnamese hả kia, cái tinh thần đại thừa của bên Tịnh độ. Alright, questions? See, so do not think you're doing it for yourself alone. You actually, the Dharma is built in so that we help others. Okay, attain liberation before we do. Isn't that beautiful? That's, you amazing. You could be that generous, huh? And not as selfish. And that's the Pure Line Dharma. Okay? Alright. Any questions, comments? Anyone have any states? Có ai có cảnh giới gì không? Besides a horse, besides the sore throat. Ngoài cổ nó khang cái đau đấy thì có ai có cảnh giới gì khác không? No? Yes. I saw the purple spot that I haven't seen anywhere else. You mean up there? Not on you. Oh. When I. Where do you see the purple spot on? When we meditate. The sign of recitation? Yeah, Okay. and then I got breakthrough yet, and I saw like it's not like surfing like all water, but it's not water. It's something. It's like for them. Like Finding Nemo, that movie? No. No? Like surfing, like the wave, but then it's not water. It's something that I. Wave, you speak of magic. So you see the purple what? In the wave? No, the purple spot. Uh-huh. And I'm able to break through it. Uh-huh. And then waves, like water, like ocean waves. Uh-huh. But then the waves not like water, something that I have never seen in real life. Uh-huh. Hey, that's cool. I thought so too. Right. But it just, how come that purple spot? It's really amazing. Like this? Oh yeah. Yes. Huh? Yes. Didn't you send me this email? No, did I? No, it's not you. But it's not like water. Yeah, it is that Cyclone. waves Like like the that. cyclone. Ok, quý vị mà mới tới đây đừng lại nhé nha. Tại mấy họ tới đây họ nghe tôi giảng khác, họ không muốn nghe giảng, nghe nói chuyện tầm bậy không à. Mấy cái gì mà vui thì được chứ không. Phá với họ không muốn học đâu. So this, how about this? Hey, this is a surfer taking some pictures. Đây là cái người mà đi surf, đi lắm biển á, và chụp những cái hình như vậy. That's This purple spot. That's strange. No. I didn't see that. Not like exactly. So what did you do when you see the purple spot? What did you do? What did you do? I was like surfing. Oh. I'm surfing. How about this? That's what, there's a name for that when the surfers get in that tubular. Yeah. What? Tubular. Yeah, but there's a name for the surfers call that when they get into that. Yeah. I Whatever. forgot what it is. Isn't that cool? Yeah. It's beautiful, yeah. Yeah. That's like snow. Yes. How come I was like flying to that? Yeah. And at the end I'm just like backward. Like that. Then I don't know if I'm showing you this picture. It was like that. I have another disciple that she this my early years she would take up chant and she practiced and then she could see the Pure Light. Thì có một cái đệ tử mà cách đây vài năm tôi thâu đệ tử
cái bà tu bà thiền, bà thấy được cái cảnh giới bên Phật độ. And you know what happened? Vì biết tại sao không? Would you like to know how it happened? Yes. She inhaled. She's a pothead. She got into her second dhyana just like in 3 weeks. That's another path to build samadhi power. I have so many ways. Anyway, getting serious. That's pretty good. That's pretty good. You saw vision, right? That's not bad. So what did you do? You see those things. What was your reaction? The I see is not like, like when we see it's like 180 degrees like this. But at the time when I meditate, I see it's like 360. I told you she has spiritual powers. You wouldn't believe me. Okay, nothing. Don't worry about it. It's just those visions come and go. There's nothing to be attached to. That's the main thing. Whatever you see, it's just like going to the movies. You see it once and it goes, and then when it's gone, it's gone. Don't be attached to it. That's the main thing. Don't be too attached to what you see or what you can't see or what you want to see. That's irrelevant. These things will happen, and enjoy it. And they come and they go. Sometimes you feel good, sometimes you don't. They come and go. You attach to it. That's when you get in big trouble. Don't say it can go away. That's a big mistake. Okay. You understand it now? Good. Okay. Any other questions, comments? Final. There's no more picture. Look at this. This is what people do. See, this guy has to go surf and risk his life to see this. Long Nữ can see it by herself. She doesn't need to risk her life. She's in the comfort of the Buddha hall. And safety of Buddha hall. Because these things are dangerous, you know that? You could get seriously injured. Những cái đồ nguy hiểm dễ sợ, cái sóng mạnh dễ sợ. Không có thể chết đuối hoặc very, very dangerous thing. Okay? I wonder how many pictures we have to take to get this. Yeah, quite a few. Sure, I understand. Okay, anyway, back to business. Can we get on with our lecture here, guys? You always get me sidetracked all these exciting things. One thing I noticed, Master, was we had all commented, or most of us had commented about having some unhappy muscles, and but how quickly we recovered. Unhappy muscles? Yeah. Like what? Well, leg muscles. They hurt? They were a little unhappy, but they recovered. Yeah. It's nothing. It's only half an hour. It's not a big deal. Nhiều khi mình lại thật không quen cái chân nó đau. Chân đau cứ you keep on bowing. And then it takes care of itself. Okay. Don't worry about it. It's not natural. All these things, when you do things for the first time, you have to pay a price. But it's part of learning. Okay? Okay, back to the online people. Do we have any online people today? Jack is online and he My goodness, Jack is really steady. Hey Jack, we're getting microphones just for you. So that we're gonna try to figure out how to allow you to listen to the audience's questions and comments. Okay, so hang in there. Don't worry. We try to make it more pleasant for you. Okay. Okay. We on slide 105 of the Medicine Master Sutra.
Okay, if we are talking about his vow, his Buddha here, his Buddha here made 12 great vows during his practice. He says, I will not become a medicine master Buddha unless all these vows come true. Khi mà nhiều sư Phật tu, nhiều sư Phật mới phát nguyện, nhiều sư Phật mới nói là nếu như mà tôi không thể nào thành Phật trừ khi những cái nguyện tôi làm đây, những nguyện tôi phát này nó được thành tựu, tôi thành Phật được. Okay. And we are at the fourth vow, đầu dạng in the middle of the fourth vow, cái nguyện thứ tư là cái nguyện về những người đi lạc đường ấy. For those who lost their ways, for example, those who believe took the wrong path, okay, took on the wrong beliefs, có những người mà đi lạc đường hoặc đi theo những cái tín ngưỡng mà trật, thì ngay cả tỷ thừa, đối với đại thừa cũng có tỷ thừa là cũng trật đường như thế. Then this Buddha vows that he will enable them to recover and firmly reside in Maya. Thành Phật mới diệt sư Phật những nguyện là những người đi lạc đường đó, ok, thì Phật sẽ giúp họ được an định lại trong cái pháp đại thừa. Alright, so we're talking about residing an trụ. Okay, means residing here has means to reside firmly, an định. Okay, there's a dharma behind it. Okay, cái pháp trong cái này đang nói về cái pháp tu. Okay, qua những cái giai đoạn tu mà mình phải hiểu. So this is what happened. This is irrelevant because even when you recite the Buddha's name, you go through these states as well. Okay, ngay khi mình tu đó, mình gặp những cảnh giới như vậy. Okay, so the first thing is that the first requirement for cultivation is that you are able to stop. Cái phần đầu tiên khi tu mình phải ngừng lại được. Text, what does can stop me in your mind? Tôi hỏi cái ông đó, thì cái muốn có thể ngừng được nghĩa là gì? What does it mean to you? Can stop? You can stop? Yes. Only obvious. So, does it have some special meaning? Yeah. I don't know what the special meaning is. Obviously. You've been reciting the mantras. You've been reciting mantras. Yeah. Okay. The first requirement for reciting mantra, you're able to stop. Ông này là ông thuộc ông là người da trắng. Ông thuộc được cái chú Lăng Nghiêm là 550 mấy hàng, 554 hàng. Hiểu tiếng Phạn, không ai hiểu được cái gì hết. Mà ông này ông học thuộc lòng, ngầu dễ sợ. So what do you do? Mỗi ngày ông niệm chú này. Actually, find it quite hard to stop. How? I find it kind of hard to stop because it just goes on by itself. No. Okay. Yes, you understand. But give the other people a chance. Anyone? Ai biết muốn cần ngừng là nghĩa là gì không? Yes. Jack said thoughts and actions. Thoughts and actions? Yeah. Okay, he's on the right track. Yeah. Random, Basically, he's right. This helps. stopping your random thoughts. Stopping the mind. All these false thinking goes on in your mind. You sit there, you try to sign the mantra, and then you say, "Oh, what about my CD? I wonder how it's doing." Okay, how about the label of my CD? It's all these error thoughts arise. Mm-hmm. Okay, you can stop them. You can stop those thoughts. Yes, you can stop you can stop from following those thoughts. You cannot stop those thoughts. You can stop yourself from following. Yes. Okay? Khi mình ngừng lại có nghĩa gì? Ngừng có nghĩa là mình không đi theo chạy theo những cái
tư tưởng mà nó chạy trong đầu mình. Because those thoughts will arise. Whatever you do, whenever you cultivate, whether you recite a mantra or recite the Buddha's name, these error thoughts arise and you follow them. Okay? So the first thing you need to learn to do is when you practicing these error thoughts, these false thoughts arise. Okay? You recognize yourself following those false thoughts and you stop that. See, it's very practical. That has to happen first. You have to acquire that skill. Got that? Make sense? Yes. Okay. Thành ra cái lúc mình tu, mình niệm Phật hay niệm chú gì cũng vậy, là mình đang niệm Phật, cũng như cái vọng tưởng nó nhảy lên, thì từ khi vọng tưởng nhảy lên mình chạy theo, mình bỏ niệm Phật, mình ngừng niệm Phật là chạy theo cái vọng tưởng của mình. Thì mình tập là tu, mình nhận gì mới được, cái mình tỉnh vọng tưởng nhảy lên, mình đang chạy theo, mình là tập ngừng cái đó, ngừng cái đó, ý niệm ngừng cái đó. Okay? If you acquire the skill to do that, so you have to. That's why these day-long sessions are important, because you have plenty of you have a long time to keep on going at it. Okay, keep on recognizing that you're supposed to be reciting the Buddha's name, and yet you're thinking about lunch, you're thinking about this, you're thinking about that. You keep on stopping and chopping. Okay. Tại vì những cái ngày tu từ ngày dài mình nó quan trọng, tại vì mình có ngày mình có cái cơ hội mình cứ niệm Phật thôi, mình làm một chuyện thôi, nhưng đều cái tư tưởng, cái vọng tưởng nó chạy lên hoài, mình cứ ngày mình có rất nhiều thì giờ, có nhiều cơ hội để mình nhận được nhìn gì đó để mình ngừng lại, mình không chạy theo nữa. Okay, when you do that often enough, okay, you develop the skills, you can stop quickly. Then that's how you can enter samadhi. Như vậy mình mới nhập định được. Okay? And within samadhi, then you become tranquil. Okay? Trong cái định đó, mình có thể được what's tranquil? Tịnh, tranquil is tịnh. Questions? How do you feel when you are tranquil? How do you define? See, he always asks me the tough ones. cái tịnh nghĩa là gì? You in samadhi already. What does tranquility have to do with samadhi? What do you think? You the smart one in practice. For me, it's better than a dream. It's a very blissful. Okay. Okay. Nice try. Anyone else? You don't have to move. He's on the right track. Because it's Good on. your thoughts always cause us to move all the time. So when you enter that time, then those thoughts are less and less. No, even more than that. See, this is so practical. This is real now, of course. Okay, imagine this. Suppose we enter something called samadhi. You have samadhi. Okay, you have những cái gì có được cái định. What is samadhi? What does it mean? Samadhi is basically the ability to stay focused. Okay, concentration power, right? That's what samadhi is important, because it enables you to concentrate on one thing. Okay, cái định nó quan trọng là mình có thể chú tâm được. What happens is that while you're in samadhi, what happens to you? The world around you is not in samadhi, it's still moving. Right? Mặc dù mình ở trong định,
tâm mình chú tâm được nhưng đều cái thế giới xung quanh mình nó vận động như thường, right, mình quay cuồng như thường. And you are in samadhi, but you need to react to the world. You're not dead yet. Okay? Thành mặc dù mình trong định nhưng đều mình phải hưởng ứng, mình phản ứng với cái hoàn cảnh nó đang động của mình. Thành ra mặc dù thế giới xung quanh mình đang quay cuồng, mình vẫn không bị quay cuồng, mình vẫn yên như thường. That's what it means. Is it useful? See? So you don't follow your full stop next one or the next. No. Now you have to interact with the environment around you, the externals, which are spinning like crazy. And you can remain tranquil with all the commotion around you. You're there already. A few months ago, you'd be stressed out. Right? Tôi nói ông nào ở cái cảnh giới đó rồi. Mà ông có dám ông hỏi câu mà ông không biết ông là cảnh giới đó rồi, là cách đây vài tháng ông là chuyên môn bị what's stressed out in Vietnamese, bị bị tinh thần căng thẳng, ông nhận việc dễ sợ lắm. Mà bây giờ thấy ông phê phai that's state, right? The tranquil state. So you can be tranquil without being in samadhi. Samadhi leads you to tranquility, enables you to obtain tranquility. That's an application of samadhi power. Make sense? So you are not moved by the externals. That's tranquility. Cái tình có nghĩa là mình không bị cái hoàn cảnh xung quanh mình động. Cho nên cần tình được nên đạt được cái cảnh giới đó. Alright? So far so good? And then from tranquility you attain peace. Okay? And then from peace you can contemplate. Sau cái tình thì mình được an, sau an này thì vào được cái quan. Questions? Okay, moving on. What's the difference between peace and tranquility? What's the difference between peace and tranquil? What do you think? What do you think, Viet? What's the difference between peace and tranquility? Tranquility is kind of more confined. Tranquility is like when there's a lack of motion and sound, and peace is more like the same sensation while you live within the sound and the motion. So peaceful is some deeper state of tranquility, which Very good. Tranquility, okay, is that the ability to effectively stay in control when you are confronted with externals. Right? Cái tình có nghĩa là gì? Tình là khi mình bị ở ngoài sao động, mình vẫn giữ được cái yên của mình như thường. Okay? Mình không bị sao động. Peace is a low level, a deeper level, where you actually are no longer fighting against it. Tranquility, you still see differentiation. Okay, now you merge into it. So it's a deeper level. You see no more. You see no more turbulences. You're one and the same. So when you are at peace, you don't feel the turbulence around you. You no longer object to it.
tranquil, you still have the conscious efforts to remain tranquil. Right? They still work. There's still efforts. At peace, there's no more resistance. I'm at peace with you. Whether you're mean to me, whether you try to harm me, whether you're nice to me, whether you try to harm me, no difference to me. I'm at peace with you. Cái A với tình là khác như này. Cái tình đó là mình vẫn còn cái ngoại cảnh, mình giữ ngoại cảnh mình khác nhau. Mình giữ được cái mình vẫn còn đụng chạm với ngoại cảnh. Mình giữ được cái gì mình. Còn cái A đó là nó thấp hơn một phần nữa, là cái A là mình với ngoại cảnh nó không còn xung đột với nhau nữa. Okay? Yes. At which stage does the time stop? At which stage does the time stop? Mm-hmm. There's a period there where you sit for whatever the time limit is, and then when you become aware and you look at the time and it's like 2 Hours hours is gone. passed. Yeah. At what stage does that time stop? Okay. I mean, I know it's still clicking on, it's still measured, but I'm not measured. Okay, because because once you enter samadhi, your thoughts are no longer moving. That's when time stops. That's when it stops. Cái bài mà nhập định nhiều đều, bà mỗi ngày bà tu, bà luyện công, thành ra các bạn nhập định đều mỗi ngày, và bà cứ nói là chừng nào cái thời giờ nó ngừng lại, thì tôi nói thời giờ nó ngừng lại là khi bà nhập định rồi đó, thì những cái tư tưởng bà nó ngừng lại, thành thời giờ nó ngừng lại theo. Okay? Questions? And then the next question is, what's the difference between contemplate and Of course. Might as well, right? for the sake of completeness. No, and that's an application of the state of peace. Then you begin to use, because you are no longer in conflict. That's why it's safe to advance your skill set and advance your wisdom. Okay. I don't want to teach you this yet. All right. Any other questions? So at peace is a state. Tranquil is still you have actions in There's still a struggle. You still see differentiation. You still see boundaries. How somebody help you to be tranquil? Because you refuse to be moved. You realize you're at peace, you're in samadhi right now, but the world around you is not. The world around you is still turbulent, and you refuse to give in to the turbulence. You still you retain your tranquility. There's the inner and outer. There's boundaries. Okay? All right. Any other questions? Yes. Sometimes I notice I can stay tranquil. Yes. But then sometimes I can't. Yeah. Sometimes your mind moves, so you lose your samadhi power. Then it's hard to get it back. You can always get it back. You got it already. So it's a matter of applying efforts. So more effort needs to be applied. The flip side of it only means that it reveals where the kinds of things will make you move, make you lose your samadhi power. That's the other way of looking at it. You're looking at a loss. I'm looking at an opportunity. Okay.
You see, that's your outflow right there. Does it help? Okay. Mất cái định là làm gì? Làm gì để lấy lại cái định đó? Tôi nói là nếu mình vẫn còn nghĩ trong mất lấy lại thì cái đó nó còn nó chưa phải là hữu hiệu nhất hơn nhất là mình khi mình có định lực mình mất đi, mình bị cái tâm nó động đi, thì cái đó là cái để giúp cho mình thấy được cái chỗ mình còn lậu chỗ nào, cái chấp trước mình còn chỗ nào. Okay, that's how you fix it. All right. Any other questions? Okay, we on slide 106. To firmly reside in the way of Bodhi, to an trụ tam bảo đạo Bồ Đề. So basically, the way of Bodhi is refers to enlightenment. Okay, enlightenment is only proprietary Mahayana, folks. Cái đạo Bồ Đề này là về cái giác ngộ này chỉ có đại thừa có giác ngộ thôi, tiểu thừa không có giác ngộ, ngoại đạo không có giác ngộ. Alright. Thì bên đại thừa cái giác ngộ nó có 3 loại. So enlightenment, the 3 types of enlightenment in Mahayana. First one is inherent enlightenment. Cái đầu tiên gọi là bổn giác. What is an inherent enlightenment? Inherent enlightenment basically means that you're stupid. Okay, cái bổn có nghĩa là mình đang bị mờ, mình bị tối tăm, mình đang bị tối tăm. Okay, mặc dầu mình có Phật tánh nhưng mình đang bị tối tăm. The meaning here, the idea here, concept here, the inherent meaning, even though your Buddha nature is inherent in you, but you cannot access it. It's being covered up. Okay? This is a polite way of saying you're being stupid. Okay? The second kind is initial. Cái gì gọi là cái thủy giác là gì? Có nghĩa là what happened is that even though inherently you are confused, but you decide that you want to study, investigate, and cultivate and investigate Mahayana, your wisdom begins to unfold. That's called initial enlightenment. Okay. Nên mặc dù mình đang tối tăm nhưng điều như mình phát tâm mình phải chạy thoát cái tối tăm này, thoát cái vòng tối tăm này, thành bắt đầu tu, bắt đầu học, nghiên cứu Phật pháp thì bắt đầu cái huệ nó bắt đầu mở ra thì nó gọi là cái thủy giác. Okay, and the third kind is that the ultimate enlightenment, where is the Buddha's enlightenment. Cái cứu cánh giác là cái giác ngộ của chư Phật. Questions? Okay, slide 107. In particular, this Buddha says that all those of the cultivators of two vehicles, okay, in particular the Pratyeka Buddhas, he will provide experience to enable these Hinayana practitioners to firmly reside on Mahayana. Okay. Thành ra cái nguyện này là ngài Dược sư Phật mới nguyện rằng là những cái người mà tu theo thanh văn, với theo độc giác, với theo về duyên giác thì Phật sẽ giúp họ an trụ trên cái pháp đại thừa. That's why we mentioned about the Pratyeka Buddha Dharma here. Là cái pháp duyên giác là gì? They basically cultivate the 12 condition links. Họ bên duyên giác họ tu cái 12 cái nhân duyên, 12 cái duyên. Thì họ tu họ giác ngộ được, họ mở về đâu. Okay, thành cái 12
12 nhân duyên là gì? Cái đầu tiên hết là vô minh. The first one is ignorance, which then gives rise to activity. Cái đầu tiên là cái vô minh. Vì vô minh mình mới có cái hành. Okay. After activity, then consciousness comes. Cái thức mới tới. After that, it's name and form, and then 6 entrances. Sau đó danh sắc với lục nhập nó tới. And then, because of the presence of the 6 entrances or the 6 organs, vì có lục nhập, có cái lục căn đó, thì mới tiếp xúc được. So we have contact. From contact, feelings arise. Từ cái tiếp xúc thành mình mới có những cái cảm giác, cái thọ. And from feelings, when those feelings deepen and they become stronger, love arises. Okay. Cái ái nó khởi ra từ những cái cảm giác nó sâu đậm. From love, you have very, very deep attachments or grasping. Vì cái ái mới có thủ. Okay. Thủ là chấp trước rất là nặng. And from grasping, then you have existence. Từ thủ thì duyên cho cái hữu. And from existence, you give rise to birth and old age and death. Và từ cái hữu thì mình có tạo ra cái sinh và lão và tử. Okay. This is the cycles of life. Cái ngài duyên giác, người ta hiểu, ngài tu, cái huệ của ngài ở chỗ ngài hiểu được những cái vòng của cuộc sống. Đầu tiên hết là vô minh tức là cái tình dục. Okay, so they understand this is the cycle of life, and that it begins with sexual desire. That glorious thing called sexual desire. Okay, that's the beginning of it all. Okay, any questions? Once you understand this cycle here, then you can put an end to it. That's how you become. That's how it unfolds. The sequence of events. So the backtrack, chop off, right, nip it right at the butt right here. That's how they become a Pratyeka Buddha. Okay? Does it interest you, Vicky? No. Okay. When you become the Pratyeka Buddha, do you enter Nirvana or do you live in the heavens? Yeah, you can enter Nirvana, yes you can, but you don't necessarily enter Nirvana. So what happened after you died? You choose to get reborn after you die, or you're reborn according to your karmic retribution. Then you're confused again. Yeah. So. Well, certainly right. Who told you that when you enter the cycles of birth and death? Every time you enter the cycles of birth and death, you're confused. That's the nature of birth and death. Birth and death is confusion. You choose to be confused when you enter it. Ông nói là cái duyên giác này, cái ngày duyên giác khi ta giác ngộ rồi ngài có nhập niết bàn, tôi nói nếu không nhập niết bàn thì phải đổi xác, đổi thân. Ok, rồi về luân hồi thì vào cái biển sanh tử, và biển sanh tử thì đương nhiên mình sẽ bị vô minh lại, mình sẽ tối tâm lại. Alright? Yes. You got existence is the 10th step there. It seems like every other step implies existence. What's ignorant? There's nothing there.
Ignorance actually is the Chinese way, the Chinese flowery way of saying sexual desire. The Chinese have a way of putting things so that it doesn't offend too many people. I have to put it in the song. Ông nhạc sĩ, ông biên rất nhiều bài nhạc, mấy chục năm rồi, ông sáng tác rất nhiều bài nhạc. Yeah, that's the Chinese style. Okay, so ignorance means sexual desire. Yeah, sexual desire. Why is existence? So, how can existence be so far away from that? I mean, how can you not exist in first? How can you have ignorance if you don't even exist? Okay. I don't know how to answer that because Well, it's really it doesn't make stupid any question. sense. I'd accept it, but it is not totally illogical. Existence. First you have love and then you exist after that. Okay. Okay. Let me. Yeah. So, can I find that answer? Yeah, please. The ignorance is like the opposite of wisdom. So it's like the wisdom is inherently like the truth, which is like whatever we call Buddha nature. Okay. Beside that Buddha nature comes that ignorance, which then springs up from there, springs up a bunch of things. Okay. After which, like 10 steps later comes existence. What we identify as existence is the way in our. That's when we recognize the existence of where we are. Only then, after the consciousness is formed, do we recognize the existence of the way we are now. Okay. This does not imply existence of the Buddha nature, nor does it imply existence of ignorance. It's only the ability to recognize existence via the consciousness. Okay. So it's not like the ultimate existence that you have in mind. Right. So it's like that this confined existence built on all this false thinking. So it's not what we think is existence. All right. Thank you. Hỏi là tại sao mà cái vô minh với hữu là cái số 10, nó xa, vô minh là số 1, xa dữ vậy, nó khác biệt nhau chỗ nào. Rồi thầy họ giảng qua giảng lại thì cho mình biết. Thì cái câu trả lời cũng đúng. So it's correct answer. Even though it's not explained in Mahayana terms, but it's alright. It's their perspective. It made more sense than just looking at it. Yeah, it's cái lời trả lời đại khái nói nó là cái hữu có nghĩa là cái mình thấy được một cái cuộc sống. Okay, let me explain. He did a good job, even though he didn't use the proper Buddhist concept to explain it, but that's the idea behind existence. He understands existence, even though he didn't cultivate his dharma yet. Nghe ông này, ông chưa tu cái pháp duyên giác thì ông hiểu cái số 10 này. Okay? Let me go through this field for you quickly so that you understand what's going on. Okay? Để tôi nói sơ tại nhiều cái gì mới tới không quen đó. Tại tôi nói giảng này rồi thành tôi làm lơ, từ ai mới hỏi tôi mới giảng như thôi, mấy người kia ngáp lên ngáp xuống tội vậy. Okay. So let me explain to you. Number one, ignorance. Thứ nhất, vô minh là gì? Vô minh là cái tình dục. Nó nhảy lên. Đâu gọi là vô minh. So far so good. Ignorance is basically sexual desire. You see, sexual desire arises. That's ignorance. Okay? No two ways about it. Mahayana, this Buddhism is very, very precise about it. If it arises, it's ignorance. Period. So what happens is, sexual desire arises, and guess what happens? You act on it. It's called activity. Khi mà cái tình dục nó nhảy lên rồi, mấy cô trẻ chắc hơi có hiểu phần này tí.
khi mà cái tình dục mình tình dục cũng nhảy rồi, cái mình hành mình ứng theo đó, mình có cái hành động, cái đó là sinh nhị. So number 2 is basically you act on a sexual activity, in other words. Okay? Phần của nhị hành có nghĩa gì? Tức là làm tình. Dạ theo nó. So far so good. Okay, don't make faces on me now. This is the wrong session for that. Okay. Because of sexual activity, then you creating life. Right? Sexual activity creates life. Tại vì mình có làm mấy cái chuyện tình dục thành mới tạo một cái cuộc sống mới. So far so good. Nghe hiểu không? So that's number 3. So number 3 is very precise. Number 3 is that your consciousness là nhận thức mình nó tới lúc mà có sự có cái thai ấy. Okay. Thì cái đầu tiên hết mà cái cuộc sống mới đó, là cuộc sống có hai người gì, xong người tạo người thứ ba gì, người thứ ba nó bắt đầu sống khi mà cái thức này nó tới. Okay, that's what I mean. The conception, at the point of conception, when there's conception of the third form, life form, that's when consciousness comes. Got that? Nghe hiểu không? Thấy bên cái Phật pháp nó rõ ràng dễ sợ lắm. Okay. Rồi cái phần thứ ba là cái thức nó tới thì mới có cuộc sống thứ ba của người thứ ba tới. So far so good. And what happened is that now the fetus is forming. Trong đó khi cái thức nó tới rồi, cuộc sống bắt đầu rồi, thì bắt đầu trong người mình, trong người phụ nữ bắt đầu cái hình hài của đứa con bắt đầu nó sanh, nó nảy nở ra. Đó là cái phần thứ tư của danh sắc. So far so good. The fourth, name form meaning the fetus being formed. Number 5, 6 entrances. Now it's become clearer. Now it takes on the 6 organs: the ears and eyes and nose and the skin. Cái lục nhập cũng nhiều cái gì? Tức là cái lục căn của mình, tai, mắt, mũi, họng, đầu nó có rồi. Hài nhi nó có ở trong rồi. So far so good. Okay, that's number 5. Because of the existence of these sensory organs, your eyes and ears and nose, vì mình có mấy cái lục căn đó thì mình có thể tiếp xúc với được cái thế giới bên ngoài. Tại cái lục căn là giúp mình tiếp xúc được cái thế giới bên ngoài. So with these 6 organs, now you are able to be in contact with the external world. External meaning external to your body. Okay, cái xúc là mình tiếp xúc với cái thế giới bên ngoài của cái thân mình. That's number 6. So far so good. That's the sequence that has happened before number 7 happens. Thì cái phần thứ 7 như cái thọ vậy. Okay, when you are in contact with the external world, okay, you react to it, you feel. Feelings arise within you. Okay, that's number 7. Thích. What kind of feelings? Pleasant and pleasant. Okay. Cái thọ gì là có những cảm giác mình thích, cảm giác mình không thích. Chẳng như hài nhi trong người mẹ mình mà khi mà uống nước coca mà lạnh thì người không biết trong nó bị lạnh. Okay. That's the feeling that happens. So for example, on the pregnant woman who drinks a cold drink, then the fetus then feels cold. That's feeling right there at that level. So far so good. Okay? And then from 7, you give rise to love. Okay. Thì sau cái thọ rồi những cảm giác thích hay không thích rồi mà nó đi sâu hơn, nó thành yêu. Okay. So love is that the deeper feeling that arises naturally. Okay.
Anyone never been in love? Of course. Yes? True, not you? Never ever? Yeah, so anyway, so we can't explain love to you. Sorry, I don't know how to explain it. It's spontaneous. Either you love or you're not. And with love comes very strong attachment. You cannot let go. Khi mà mình yêu rồi, mình yêu thích rồi, thì mình chụp, mình xả không được, mình bỏ không được. Mình thích quá đi, thích ảnh quá đi, không bỏ ảnh không được. Không có ảnh mình đau khổ. Right? How long nữa? So with love, you cannot let go. That's called grasping. You cannot let go. Okay? From grasping comes existence. Sau cái thủ rồi mới có hữu. Hữu có nghĩa là gì? Existence, you can look at it as a plane of existence. Hữu có nghĩa là một cái thế giới, một cái chỗ để mình sinh hoạt. Chẳng như cái thế giới của súc sanh, thế giới của quỷ, thế giới con người, thế giới của trời. What kind of example existence of the animal realm, the God's realm, the human realm? Those are different planes of existence. Okay? Those came about because of grasping. If you guys read the book from Master Shinhwa, it says the 10 Dharma realms and beyond single thought. Khi mà đọc cuốn sách của Ngài Shinhwa, have you read that book? You should read it. It's very easy to like reading. Can we refer him to some text that text the 10 Dharma realms and beyond single thought? We can post online on the website. Yeah. Is it on our website? No, but we can. Why isn't it? It's one of my favorite because it's simple and yet it's very profound. We put it with the The Chinese Vietnamese stuff. don't bother translating because the thing is too simple. They don't understand how profound the Dharma is. Yeah. Cái 10 pháp giới bên ông Tiêu Hóa nó dạng một cái bài cuốn sách một xíu này. 10 pháp giới là vẫn không có ly cái tâm của mình. Mấy thầy mấy cô Việt Nam cũng dịch ra tiếng Việt, sách nó rất là giản dị, ai đọc cũng hiểu hết, thành ai nghĩ cái đó là quá giản dị, thực ra những cái ý nghĩa trong đó rất sâu xa. If you read that, you begin to see the relationship between 9 and 10. Khi mà đọc cái đó, thì ngày càng đọc thì thấy được cái sự liên hệ giữa 9 với 10 này. Tại vì mình chụp thành có những cái chỗ mà nó gọi là súc sanh, người hoặc là trời hoặc là because of very heavy grasping that gives rise to these various planes of existence. Okay? And then from existence, okay, then you're born into those places. That's how you arrive. Khi mà có cái hữu rồi, muốn tới đó mình phải sanh một cái gọi nó gọi là sanh. Okay? And with birth, you guarantee old age and death. It's guaranteed. You can avoid taxes, but you cannot avoid old age and death. Alright? Thành khi mà mình có sinh rồi thì chắc chắn là mình sẽ gặp được cái cảnh của lão với tử. Okay? Không cách nào thoát được. And that's the correlations from 1 to 12. That's how life cycles through. Đây là cái tại sao mà cuộc sống nó cứ luân hồi, luân chuyển hoài, không ngừng như vậy. Là từ bất tử số 1 tới số 12. Không bao giờ nó ngừng. Since beginningless time, that has been happening. So we cycle through these cycles of birth and death, goes through different realms. You go to the hells, you go to the heavens, you be born as a human realm,
Okay? Because of all these 12 links. Cái 12 cái nhân duyên này là nó dẫn với mình tại sao mình luân hồi. Okay? Cái luân hồi vì 12 cái nhân duyên này. So far so good. See, simple. Now you understand that you can also become a practical Buddha. Does it help with the ignorance and existence? Well, yes. So the ignorance of, you talk about the spirit feels the sexual desire, and that's how it gets the existence of sexual desire is not feel, it's the existence of something called sexual desire. That's called ignorance. Okay. But it's somebody else, ignorance, activity created me, right? Yes. So what does that have to do with me? But because you yourself were ignorant as well. But that's later on, not now. No. If you okay. Cái bà này hỏi that's a good question by the way. It's a stupid question, but it's a good one. Well, it's a question of stupidity, so I label it stupid. Okay, bà hỏi là cái thân tôi tạo nó được tại người ta vô minh, ta mới tạo thân tôi. Okay? Tôi mới nói trả lời cái câu hỏi là đúng, tại vì người ta vô minh, cha mình vô minh mới tạo ra cái mình như vậy. Ok, điều không nghĩa mình không phải mình không vô minh đâu, mình cũng vô minh như cha mình mới tới được. You have the seeds of ignorance in you already. They only the conditions to help you bring you here. Don't blame on your parents. Your parents are innocent. Đừng có trách cha mẹ, tại mình cái bản tính vô minh mình có sẵn rồi. Cha này mình chỉ là cái nhân duyên để đem mình tới thôi, chứ không phải họ tạo cái vô minh của mình. You cannot blame them for that. Okay? They say you pick your parents. Yes? They say you pick your parents in yoga before you come here. True to a certain extent. And my proof is that cái chứng minh tôi để làm sao tôi nói dám nói là bài ngu với bài ngu. What proof do I have in my claim you're stupid? Play again. Right? Tôi có cái bằng cớ gì mình dám nói bài này ngu. What proof do I have for me to call you stupid? That claim that you're stupid. No. That's a trick question. No. What proof do I have? Do you have sexual desire? Yeah. I rest my case. This is after I was born, not before. You brought it with you. We all It's nothing new. We all bring it with us. It's there. It's in your seat. And then as soon as you have these 6 organs, and then you have contact, your feelings. But it's not like it's a new thing. It's always been there. It's late until it has conditions for it to manifest itself in a form of that you understand. It's just the older kind of doubt bothers me. So what do this 12 conditions have to do with being Prajeka Buddha? Yeah. I mean, how do I associate these 12 conditions to being a Prajeka Buddha? That's very good. That's a very good question. You still listen to all my lectures, you still don't get it. How long has it been now? Just 2 years. 2 years. Just 2 years. What happened is that bà hỏi cái vô minh là với những cái này đó, cái 12 cái nhân duyên có liên quan đến việc thành một người yên giác. What happened is that this guy here, this cultivator, he goes through this cycle. He sees, for example, if you see contact, ví dụ người đang tu pháp này nó thấy cái xúc, xong rồi sau cái xúc cũng như là thấy được cái thọ,
họ hiểu được cái sự liên quan giữa cái 6 với số 7. Okay, là số 6 nó sinh ra cái số 7. So what happens is that he cultivates, he contemplates. This is the contemplation. Remember this one here? Contemplate. This is the one I didn't want to explain to you. Okay, that's why you're confused. That's why I forgive you. Anyway, what happened is that he contemplates and he sees, oh, from contact. Now that's what, because of contact, I utilize the feeling. He understands that connection. Khi mà quán, khi người tu nó có trình độ, nó quán nó thấy được rõ ràng cái sự liên hệ rất mật thiết giữa cái xúc với cái thọ. Vì cái xúc, vì mình đụng vào, mình có liên lạc với mình đụng mình khác, và mình có cái cảm giác. Họ thấy được đó, họ hiểu được đó. Okay? He really understands. See the connection between number 6 and number 7. So far so good. That's one example only. Okay? Ví dụ cho quý vị thấy cái người này, cái huệ là như vậy, ta thấy rõ ràng cái sự liên lạc, cái liên hệ giữa cái xúc với cái thọ. Vì cái xúc mới có được cái thọ. They understand that. So what happens is that they can go through each and every single connection here. They go through each phase in each pair of these six items. They see the connection between. So far so good. Okay, ta họ tu và thấy được cái sự liên hệ giữa mỗi cặp của 12 cái nhân duyên này, 1 tới 2, 2 tới 3, 5 tới 6, 9 tới 10, và thấy cái sự liên hệ đó. So far so good. So they put it together and they see the connection from 1 to 12. So far so good. See, it takes a long time before you see that. This is no simple thing. Okay? It took them a long time before they understand. For example, between let's say 9 and 10, it took them many lifetimes of cultivation before they understand 9 and 10. Then the next lifetime they understand maybe 3 and 4. And then at one lifetime they put it all together and understand the connection between 1 all the way to 12. So far so good. It's not easy, folks. It takes a long time. Cái này khó lắm, tại vì mấy cái ngài này mà tu đời kiếp rồi. Một kiếp có thể ngài thấy được cái sự liên hệ giữa cái 6 cái 7 cái xúc nó tạo ra cái thọ thôi. Ok, xong rồi chết đi, hiểu được cho nó xong rồi tu hết sức tu. Ok, xong kiếp sau họ có thể hiểu được cái liên hệ giữa cái hữu với cái sinh. Xong hết sức chết. Thành họ tu đời kiếp nhiều cái từ từ họ tạo họ tích tụ được cái huệ đó, họ hiểu được tới một kiếp đó họ tu, gặp cái pháp này họ tu thấy được cái sự liên hệ giữa từ 1 tới tuốt sang 12, phải hết tất cả rõ ràng. You see that? So this lifetime he cultivates and he see the connection from 1 all the way to 12. You are with me so far. You got that? See, you don't get it because you don't see any connection so far, and you see no connection between any pair. No. It's not that easy. Okay? This is reality, folks. It takes a long time. Okay? But at some point in time, this cultivator here can see the connection from 1 to 2, then 3, and 4, and 5, and 6, and so on. You see the escalation from 1 all the way to 12. So far, so good. Okay? So he sees from 1 to 12. And he realizes it. Họ thấy được cái nhân duyên từ cái vô minh đưa tới tất cả các lão tử luôn. Ok? Thì Ngài đó Ngài nói, Ngài giác ngộ được Ngài nói, nhờ tu thoát cái sanh tử ta làm gì vậy? So what happened is he decides that since all this trouble here that I'm engaged in all this lifetime after lifetime is due to these 12 conditions, how do I put an end to this? Right? That's his natural question. You see the entire picture. He says, how do I get out of this dilemma, this picture? Easy. Stop number 1. That's right. And so what happened is very logical. You're a math major, so you know you appreciate what I'm about to tell you. Cái bài là học toán. So what happened?
Khi người ta hiểu được 12 nhân duyên rồi người ta mới thoát. So what happened? They said, let's say, if I want to stop contact, if I want not to be affected by contact, what do I need to do? Nếu như mình nói ngài đã hiểu rồi, ngài nói bây giờ tôi muốn có sức, phải làm gì bây giờ? Then you shouldn't touch. And what do you touch with? The 6 organs. So you backtrack. You see the rationale here? Now you backtrack. I explained to you from 1 to 12. Now this guy, in order to escape, he has to go to reverse it. He has to backtrack. So let's say he doesn't want not want 6, then he has to find a way to stop number 5. Because 6 does not exist until 5 comes to existence. You see that? So you backtrack. So you backtrack from 5 to 4, 4 to 3, 3 to 2, 2 to 1, then he goes back to 1 and says, I need to put an end to this. That's how I end birth and death. By giving up sex. So just lifetime after lifetime of being a left-home person? Not necessarily. Not necessarily. Not necessarily. No? Could be just like that. Don't have to be a left-home person. So, Like the text, for example, it doesn't believe that love is probably a virgin. so the Yeah. So the difference between a monk, a left home person, and a celibate is the left home can cut that ignorance and bring it to the next, and put that into the eighth consciousness for the next life. And the celibate is just by accident they cut the ignorance this lifetime, but the next lifetime they. You shouldn't give a bad name to left-home people. You shouldn't give a bad name to left-home people. Ông này ông làm mấy người xuất gia mất mặt dễ sợ. Left-home people doesn't mean they put an end to sexual desire. We'll be all in trouble if we can all do that. Tôi nói nếu ông nói theo cái ông nói như vậy thì những người xuất gia đều cắt ái hết rồi, thì tôi nói như vậy mấy người xuất gia đâu phải ai cũng cắt ái đâu có được nói gì mình hại mấy người xuất gia hết. We try to, but we don't always succeed. Amen to that. Okay? It's not about success, it's about trying. It's working at it. Cái tu đâu phải là mình nhìn cái thành công, mình tu là mình cố gắng, mới gọi là tu. Còn tu mà thành công đâu phải là tu. Tu thành công tu nhạc. Okay? So you don't necessarily have to be a left-home person to cut off sexual desire. But the left-home people are practicing a particular dharma to end wrong. But they are the dharma. They are the means. What's another mean? Còn cách khác nữa, cái người xuất gia là người ta tu cái pháp để cắt ái. Đừng có nhiều pháp khác nữa, đâu phải là pháp duy nhất đâu, nhiều pháp. What's another example? I'm kidding. Never mind. You don't have to go that far. People have tried it. It doesn't work. This is up here. Wrong. Any questions? Có ai thắc mắc gì không? This is why the Sutra lectures are important, because you may not be able to understand everything, but it gives you the general ideas so that you can decide what kinds of, what level you want to address your life's problems. Okay. Okay. Any other questions? So you can be stuck at 1 or down to 10, or 11 or 12. This is very profound dharma, actually. That's It's right. very profound dharma. It's going to take a long time to explain, and we do it bit by bit. We unfold it bit by bit. We'll come back to it. Don't worry. It's many repetitions. Okay.
many lifetimes. Don't worry about it. Questions? Yes. Sorry. The ignorance, it comes from attaching to like not understanding process, right? I think right now we're all thinking of like a course level sexual activity. Let's say if ignorance is just looking, like in the formless realms, is it because we're ignorant of the fact that that beauty is transitory, and then we're still willing to pursue it? Mm-hmm. Is that true? What's the question again? I don't get the question. I don't know. So even as ignorance, it could be like a very, very subtle level, not just having sex. It could just be the thought of pursuing beauty and looking, even like food and sleep. That's like a form of pleasure. So it can go to that level, right? Yes. Okay. Absolutely. Sorry to bring on. So you said that's all right. You still say it. Okay, well, it's okay to indulge sexual desire at a certain levels. In other words, right? I'm sorry? What did he say? That's actually more like the 6 entrances, the what he's talking about. No. What he's talking about is beyond this. He's talking about much more subtle levels. It straddles all 12. What he's talking about. Second question? You shouldn't underestimate your son. He understands a lot, even though he doesn't do any research. Yeah, doesn't try that hard. Yeah. They make a distinction between Pratyeka Buddhas and 4th stage arhats, right? Yeah. Big difference. But don't 4th stage arhats still have to check for the ignorance? Yeah, but he does it differently. Oh, okay, so that's only the method of this. That's interesting. Cái vô minh cái ông đang ngoài vô minh có nghĩa là gì? Vô minh là không phải là chỉ là cái tình dục không, mà chẳng hạn vô minh nó còn vi tế hơn tí. Chẳng hạn như vô minh có thể vô minh như là mình thích cái giọng nó ngọt ngào dịu dàng, đó là một cái trạng thái, một cái dạng của cái tình dục để nó nhảy hơn, nó vi tế hơn. Okay. Cái tình dục đâu phải có nghĩa là mình phải có cái gọi là cái thô, có thô hoặc là vi tế, có nhiều trình độ khác nhau. So ignorance has many gradations. Could be the coarse form in terms of sexual intercourse, or could be as simple as like the search for beauty. Okay, so it can be many gradations, but deep down, the deepest level is still sexual desire, which disguises itself. Nhưng chung quy vẫn là cái tình dục ấy, rồi nó đổi dạng thôi. Okay. So for example, for some sexual desire has ignorance manifesting itself in forms of sexual gratification. Okay, they search for that. Whereas some others, they perfectly happy with, let's say, looking makes them happy already. They don't need to go through the coarse form of gratification. Okay? But still deep down it's a sexual desire. Yeah. The thing that I find was fascinating with this whole thing is that from 3 to 10, all of that happens before we're even born. No, you're born already. No, I mean, as okay, I understand what you're saying. This is where you lose control. Now 3 to 10 is when you are in this body. Oh, I thought that's why you're in the womb. That happens while you're in the womb.
The womb you see is right here. Then this can be outside and inside. So 3 to 5 is in the womb. 3 to 5 is in the womb. It says entrance is on the 5. And then from 6 and 7 on, it could be inside and outside. Okay. But it does occur inside the room also. Yes. Number 6 also. 6 to 10. Right? Also occurs inside the room. No. It doesn't? No. I don't think that the fetus would know love yet. As Pepsi doesn't know love yet. He looks at how old he is. It takes a while before you. But birth is somewhere along this when you were actually in physical form, right? I mean, Birth meaning one word birth to say. into different realms, not actual birth. It's other areas. Yeah. I mean, birth can go to different realms, animal realm, hell. Well, yeah, this could be any. I mean, all forms of existence. What I was thinking was that the birth was It could be detached from the mother. You can look at it cái 10 cái 11 là cái sinh rồi, tại nó sinh với cái hữu nó khác nhau, nó liên hệ với nhau vậy. You can look at it in terms of the existence of plane of existence, the plane existence, okay, and birth meaning you undergo your retribution. That's why you're born with that plane of existence. That's what birth means. Actually, it's actually the Chinese polite way of saying retribution. See, you cultivate this Dharma, that's why it takes forever to explain you all the subtleties. You see, actually this is retribution. Birth actually means retribution. Isn't that cool? Yeah. See, the Chinese, they're devious. They say things and they have so many layers of subtleties. Texas, I'm glad I'm Caucasian. I'm no Chinaman. But is existence in that case? Isn't existence already a retribution? Huh? You don't really have existence and birth. In that case, would be the same thing. I mean, No. Existence is a plane of existence. For example, New York or the God's realm. You hear today I explained to you about the God's realm, and you said, "Wow, there's something called the God's realm. It is so beautiful. It is so blissful. It is so wonderful a lifestyle. I'd like to go there one of these days." And because you plant that kind of seed in the future, you're born there. That's your retribution. Serves you right for being stupid. You have to. Got that? See the subtlety here? but that has to do with grasping. Yes. You have to decide to. Grasping is a different relationship. Grasping from grasping existence because of your grasping, then you bring forth a collective manifestation or your collective karma that manifests itself in terms of a plane of existence. Called the God's realm. Called animal realm. Called the health realm. Because you have your grasping. Okay? It's alright, it's alright. You don't try to understand. You have hurt. Your head's gonna hurt. Sounds like chicken and the egg. Yeah, it's alright. You know, it's kind of nebulous. It's alright. It's okay. There are different ways to explain it, and for now, don't try to understand too much. For now, what I'd like all of you to try to understand, to remember
There's a sequence of events happens that causes life. Okay? That's the concept behind here that I want you to understand. It's very logical why things happen a certain way. And these Pratyeka Buddhas, they understand it. We don't yet. Okay? That's the idea behind it. Don't try to understand. I try to give you warning already. I said, it may take several lifetimes to get the connection between 4 and 5, for example. Alright? So first of all, là tôi nói là đừng có lo các mình nghe pháp là nghe nhiều lần, rất nhiều lần. Lần đầu nghe không hiểu thì mình nghe que cái tên thôi, que cái danh từ thôi, xong từ từ mình hiểu từ từ, đừng có lo hiểu hết. Tôi nói trước là cảnh cáo trước mấy cái ngày tu, ngày duyên giác là tu đôi cái hiểu một phần một góc, không có dễ đâu. Cái huệ bởi vì gọi là cái huệ là cái nó sâu xa dễ sợ, cần gì thì giờ. Ok, thành để hiểu cái đại khái bây giờ mình hiểu là có cái sự nhân duyên với nhau, có 12 nhân duyên với nhau, nó xen kẽ với nhau, nó đưa tới cái sự luân hồi của mình. Tại cái ngài duyên giác nó hiểu được, ngài như cắt được cái luân hồi, tại nó hiểu được đó, ngừng được cái luân hồi, tại phải hiểu được. So you understand, you have to remember that there's something called the 12 conditioned links that explain why we evolve in the wheel. For us to escape the wheel, we need to understand the correlation between these things. Okay? Before you can put an end to it. So to become a Buddha, you cultivate a method of contemplating the cycle of Life. Yes. Separate life. So Yeah. the cultivation path is different from like the Bodhisattva. On arhat. On Những cái hỏi là những ngày duyên giác của tu sao? Các ngài quan sát cái cuộc sống, ta hiểu được cái 12 nhân duyên này, để cái mục tiêu cứu cánh của họ là họ cắt được cái tình dục. So what happens is that they go through this cycle here, and they, at the end of the cultivation, they sever sexual desire. You put an end to sexual desire through this particular dharma. Thì qua tu pháp này họ cắt được cái tình ái. Okay. The arhat ngược lại với ngài A-la-hán, they also sever love. Người A-la-hán cũng là các tình ái, các ái luôn. Okay. Cắt được cái vô minh, trừ được vô minh. Nhưng mà cái phương pháp họ để đoạn cái vô minh là lại khác. They arrive at that end from a different path. Okay. Even though it's the same end result, they also sever love. They also put an end to sexual desire. Okay. Họ cũng có đoạn cái tình dục như thế. Okay. Nhưng đều cái phương pháp họ phương pháp khác. Vì phương pháp khác thành ra cái người A-la-hán, mặc dù họ đoạn được cái tình dục, tình ái, nhưng đều cái trí huệ họ để mở ra để đoạn thứ họ cái tình ái đó, trí huệ nó còn nhỏ. What happened is the arhat, even though they end love, but which is a form of wisdom in itself, because of the way they cultivate it, the wisdom they unfold before they can end love, okay, is limited. It's smaller than the wisdom of the Pratyeka Buddha. See, same end result. Look at this as this side here as the end of love. Okay, so the arhat maybe this small bubble here. The Pratyeka might be a little bit bigger. That's the relative comparison. Same end result. But the wisdom, the understanding is broader, because they understand the cycles of life. The arhats do not necessarily understand the cycles of life. All right? Why is that important? Much broader wisdom, much bigger wisdom. Yeah. And they both attain their goal, so the size of wisdom, how does that matter?
when they reach their. Once you reach a goal, what do you do with it? I don't know. See, that's why you ask. You throw it away, you get another one. You move on. You don't stay there. Oh. That's what you go, right? You want to keep going, keep moving. So you continue with bigger bank account. Okay. Okay. Yeah. Này mấy thầy như thầy giảng với thầy kêu con hiểu á, là cái 12 nhân duyên này tự con minh cái lão tử á, thì con nghĩ nó là giống như 12 cái móc xích nó móc lại với nhau để nó trở thành một cái vòng luân hồi khép kín. Thì con nghĩ là mình có thể tu một, mình chọn một trong 12 cái nhân duyên này để mình tháo vỡ luôn sự tử, để khỏi cái 12 cái nhiều quá. Tại vì vô minh đó thì nó sẽ liên quan tới hành hành, nó có đưa đến thức tới lão tử. Thì từ lão tử, tại sao có lão tử tự có sinh, tại sao có sinh tự có hữu, dù mình quá phượng hay nghịch nó cũng liên quan với nhau, nó thành 12 cái móc xích dính lại với nhau. I know the scientist. Okay, folks. She receives training from the Hinayana school. She graduated from Hinayana Buddhist family. Okay? So I kind of make fun of them a little bit, so bear with me. So her logic is this. This is like a link, a 12 links. So in order to break through, why don't we just break any of these links and then stop? See, logical, right? Can't do that. Why not? Yeah, because you look at number like 4, name and form, but it's not deep enough to get to number 1. You know, you got to, you know, it's just like you said before, it's just because you cut off the action, the seed is still there. You got to get out the seed. No, not that. Yes. Anyone else? Any math majors? Any? But you cut. If you don't cut off from the top, anywhere else you cut, the residue is still there. But it was like the end of all lines. I mean, you were just like hanging in mid-air. I mean, you don't really reach the bottom or the top. Her hypothesis is erroneous. Her theory is BS. There's no such a thing as a round thing here. It's a link thing. She assumed it's linked, but it's not. It's wrong assumption, so I throw it away. I don't even touch it. Prove me it's linked. It's baloney. You buy that? Berkeley? There's a cause and effect there, so. What makes you think old age and death is linked to ignorance? We never get there without it. Where in Mahayana does it say that 1 and 12 are connected? Because after you die, you go. See, she makes it up. You see, all these guys, you cannot trust these nuts. So good. Thấy chọc quay sư cô hay không? Sư cô phá tôi. Sư cô ngồi yên nó bậy. Tại sao ngồi dám nói là từ 1 với 12 là dính nhau? Ai nói dính nhau nè? Sư cô kỹ là dính nhau cho ai nói dính đâu? Tôi chán quá. Tôi dẹp vậy. Chán quá. She made it up. Where here does it say that 1 is and 12 are linked together, are connected, directly connected? It's not. It says it right up there. It says the 12 conditions. 1 leads to 2, 2 leads to 3, 11 leads to 12. Where in here in this slide here says 12 leads to 1? She just made it up.
And none of the math majors caught it. None of the scientist people caught it. I can't believe it. The law of reincarnation dictates that 12 goes back to 1. I'm saying that I'm using the right language. Các bạn chế bây giờ tôi ngồi tôi nghe nó giảm từ 1 giữa tới 2, 2 giữa tới 3, 3 giữa từ bỗng nhiên ngồi xương ngồi bỗng nhiên ngồi hướng ra 12 giữa tới 1. Ai nói đâu? Mình tự chế ra. Nó vậy, đâu có chuyện đó. Tôi không nghĩ có nào được bị già chết rồi từ cái vô minh nó sinh ra. Nó liên quan tới nhau, chị nghĩ nó liên quan. Nó liên quan đến đề cập thôi chứ đâu mình liên quan hết tất cả. Nhưng điều cái đó là cái đầu tiên. Cái phần thứ gì vậy? Sẽ cô làm dễ sợ. Như điều nhưng điều thứ nhất là tôi bác như lần trước tôi bác như sư cô là sư cô tầm bậy tại sư cô chế tôi bác lập tức tôi nói muốn gặp tôi mà chế như vậy thì đừng tới gặp chặt một cái okay. Rồi cái gì nữa là tại sao chặt một cái chặt cái số 5 chẳng hạn để làm cái gì giải quyết được cái gì đâu giải quyết được gì đâu. Mình chặt được số 5 rồi á, ok, mình chặt được số 5 rồi, ok, thì có nghĩa là đâu có nghĩa là nó mất đâu. Nếu mình phá được số 5 như được cái thằng 4 nó vẫn còn, ok, để trong tương lai mình có thể thằng số 5 lại. Bây giờ mình phá đời này thôi, đời sau đó thằng 4 nó tới nó quậy mình lại. Thấy lý luận đó không? See, but then she doesn't have she never took logic. So she says that what if we break? If it's a cycle, we break any of them, then the cycle is broken. No, even if you break any of these links, that as long as the prior links are not broken, they will give rise to it in the future. Again, it's just logical. It's one leads to the other. Okay? There's another logic in that of all those 12 conditions, all those great chapter Buddha, they can only break one. So if you think that you can break any of the 12, you're damn good. So, you have to be damn good to break any of the 12. There's no such a thing as breaking any of the links. None. So what is a practical Buddha then? If he can break all. That's the nature of the world. You free yourself from that ignorance. Right, so he realized that by contemplating on things, free himself from these conditions, and got enlightened and become Buddha, right? Yeah. What he's saying, what Viet is saying, basically what he's saying is a direct answer to the second part of her problem. That is, you are not dealing with the root cause of the problem. You're dealing middle section. You have to get to the root of the problem and fix it, nip it right at the butt. Right? You cut off one more branch, it doesn't help. Okay? The root of the problem is this, not any of these. You fix any of these, you're not addressing the root problem. It's gonna grow again. Hiểu không? Muốn giải quyết vấn đề này mình phải cắt ngay từ cái gốc nó, mình nhổ ngay từ gốc á. Chứ còn nếu mình chặt mấy cái rằm mấy ngọn nó thì nó đâu có giải quyết cái gốc nó sanh trưởng lại trong tương lai. Muốn nhổ cỏ thì nhổ gốc chứ nhổ cái gốc của cỏ, chứ còn chặt cỏ trên cắt cỏ mỗi tuần thì nó mọc ra lại. Chặt bất cứ cái từ 10, 12 tới 2 này
bất cứ 12 là chặt cái này á, ok, chặt từ 12 tới 3 chẳng hạn, thì nó sẽ tiếp tục nó sanh, chỉ giống như cắt cỏ thôi, không có nhổ cỏ. Nghe hiểu không? You got that? So the root of the problem is contact? The problem is Ignorance. No, I mean, but if you cut off the root, you said. the root of the problem is sexual desire. You need to put an end to all these mess here. You need to get to the root of it, which is sexual desire. If you address at any higher level, you're not addressing the root problem. Got it? Just like when you need to uproot a tree, you need to dig deep enough so that you get all the roots, and then you pull it out. Then the tree is dead. Okay, giống nhổ cây vậy đó, mình phải đào sâu xuống tới hết tới cái ngọn của cái rễ, cái rễ, mình kéo nó ra cây mới chết được. Còn nếu mình chặt cái tên đó, nó sẽ mọc lại. Hiểu không? Cái gốc nó là cái vô mình. You got that? That's how you address the thing. Once this guy Hipparchia Buddha understands the connectivity, then he says, for me to put an end to any of these here, the root problem is ignorance. Okay, we need to end here because I'm on the schedule here today. Usually we don't end until half an hour to an hour. Yes? Take that clock. It says 20 to 5. 20 to 5. I'm supposed to end at 4:30. Okay, before we end, we need to talk about the schedule. Okay? So we end here today. If you don't mind, we are on 107. We made as far as 2 slides forward today. So ngày nay mình giảng hai cái rồi, 2 tiếng một sáng. Okay, I need to go through quickly with you. Here's what I have in mind. Nói để ngày nay mình chấm dứt ở đây, tại mình còn cái pháp hồn cần làm cho xong. Như vậy quý vị ta thông cảm được. What I have in mind here is that I need to get you to understand. Có vị tu có lợi ích gì không? You have any? Is this something you like to do again in the future or not? No. Yes. Hả? Whatever you want to give us. Có môn tổ chức pháp hội trong tương lai được không? Hay là mình làm xong ngày nay xong mình ngừng? Hả? How often? How often? Every week? Mỗi tuần tu một lần được không? Every other month. Every other month? Every other month, Jack said he'll try to come next time. Okay. What happened to my dragon girl? Is she gone? She had an appointment for us. Really? But Yeah. she'll Okay. be back tomorrow. Never mind. I don't miss her. I'm telling her tomorrow. She will be back tomorrow. Okay. Good. Then what I have in mind is this. I'm proposing. Tôi đề nghị cái gì như vậy này. Bữa nay là tháng 6 đúng không? Thì I need to get to September. In September there's Labor Day. This weekend here. Okay. Tháng 9 là ngày 5, ngày 6, ngày 7 là cái weekend dài. Mình có thể tu một cái tuần đó. Được không? The whole week? No, I need the whole week. Muốn tu mấy ngày? 1 ngày, 2 ngày, 3 ngày là sao? Muốn tu mấy ngày? Bữa đó có chùa có bận không chưa? Cái bữa mà ngày tháng 9 mùng 5, 6, 7 có bận không? Yeah, I think okay. Everything okay? So, hả? Can I tell? To call. What do you want to do Labor Day, man? What I'm thinking is if you're interested, back. I think ngày em mong mỗi một tháng 2 ngày sáng đi Sunday together.
Có thao luôn. What's the one? One weekend after massage. Massage thì Sunday. Ok. Bữa nay mới thứ bảy có bữa tao thấy mặt rồi. Okay. On September we do it on the 5th and the 6th. How that? Tháng 9 là ngày thứ 5 ngày thứ 6, được không? Thì như vậy ngày thứ bảy mình có thể recover 2 ngày mình chơi xà lát, mình tu hết sức luôn. Sau ngày thứ 2 ngày thứ 7 thì mình nghỉ. Okay? Sounds good? So that's the next session. But what about September. What about August and July? Would you like to have one? Yeah. At least a 1 day. One Sunday. Let's have one more Sunday. You said that September is going to be 2 days straight, right? Right, 2 days. Thành ra tháng 9 nó cũng có 2 ngày. And that's all. Thứ bảy với chủ nhật. Ok? Thứ bảy chủ nhật tháng 9. Ngày Labor Day weekend. Ngày thứ 2 mình nghỉ, mình nghỉ xa hơi. Thành thứ bảy chủ nhật được không bác? Ok? Only once in September, that's all. Nhưng điều trước đó mình cần một ngày chủ nhật nữa, tại vì ngày chủ nhật lần sau làm một lần chủ nhật. So next time we do one on Sundays. Because it's a whole day. Yeah, one, You know, like yeah, a little bit longer. Saturday, yeah. Yeah, you're right. Okay. What about July and August? Let's do one more. Let's do one Sunday on either July or August. So in between, somewhere in between. Maybe Được the không? end of July. Okay, let's go. Okay, July. End of it at the beginning of August. Which Sunday would you like? Only in July. I have the 26th or 31st. Which one do you want? Huh? Okay. Anyway, you check the calendar. Okay. Ngày này mình quyết định là tháng 9 mình có 2 ngày. Thì tháng 7 hoặc là ngày 26 hoặc ngày 31 mình có một ngày chủ nhật, mình làm một ngày chủ nhật. Okay? So next time it's going to be either the 26th or the 31st. You go back, you check the schedule and you let me know. Cái gì quay check lại liên quay từ lời ra sao. Mình quyết định là hoặc 26 hoặc 31. Còn xa mình đấu sao đâu. Okay? It would either be the 26th or the 2nd. 26th and the 31st is only 5 days apart. Yeah, it would be the 26th or the 2nd. Oh, the 26th or the 19th. Sorry. Okay. You're right. 19th or the Thank you. 26th. It's not. Yeah, 19th. either of those two. The last one. Yeah, the last 2 Sundays. In July. Okay, let's do that. All right. You're Okay. going to take one of those. Yeah, one of those. And then. Okay. So let me know. Okay, now we need to wrap it up. And then we're doing Saturdays every week. Yeah, we do. Yeah, no thing. That's just what the Dharma said. And mình sẽ we decide and then we tell everyone, we notify everyone. Mình sẽ quyết định là hoặc là ngày 26 hoặc ngày 19 tháng 7. Okay. Okay, go to according to our schedule here. Wow, for rebirth. Which page is that? 47. Ở trang the handbook, page 47. Ở trang 47, sư cô là trang 52. You got that? Vow to be reborn in the West. Master, should I like the incense then now? What incense? In the, Yeah. Okay. And then turn on the lights, please.
You can kneel.